Đây, các bạn xem vợ chồng Công Vinh với Thủy Tiên có con chó mới nè. Chó này chó dữ luôn. Về bắt đầu mới đối chứng. Anh Công Vinh có hiểu không? Đấy mới là minh bạch. Còn em dám cá với anh một điều ấy, vợ chồng anh không ăn chặn tiền từ 10 tỷ trở lên. Thằng Vũ Quang này đến làm chó giữ nhà cho cả đời. Anh rõ chưa? Anh chơi kèo nào em cũng chơi được à? Em chơi nguyên cái kèo 178 tỷ thôi là anh đã chết với em rồi. Chúng ta nói chuyện ngoài dựa trên vấn đề giấy tờ của anh ra, đúng không? Dựa trên vấn đề báo cáo giá của anh ra, đúng không? Chúng ta phải chơi thường nhất nữa của những thằng đàn ông cùng đi làm ăn kinh doanh với nhau. Chắc chắn không thằng dở hơi nào bỏ 10 tỷ tiền ra để mua một mặt hàng bằng giá bán lẻ sản phẩm. Chắc chắn điều này anh phải tâm phục và khẩu phục với em. Ngoại trừ anh sử dụng Lý Sư Cun. Anh Công Vinh hình dung điều đấy chưa? Cho nên em chỉ cần xử cái con số 178 tỷ thôi. Vợ chồng anh ăn từ 10 tỷ trở lên rồi. Em chưa cần nói nhiều. Anh lươn lẹo làm đếch gì? Hả? Anh lươn lẹo làm gì? Anh vẫn cứ tin là cái mớ hồ sơ ghim ở trên trang nhà của Thủy Tiên đấy là minh bạch, đúng không? Em xin lỗi với anh. Làm điều đó ấy, những cái con em xích ở góc vườn. Năm 2022 mà năm con hổ mà tăng cường vợ chồng nhà Thủy Tiên, là tăng cường thêm con chó này nữa là ok luôn. Giữ nhà là bao phê luôn. Khỏi sợ cướp, trộm cướp gì. Chó này chó dữ mà.